Mọi chuyện nó bắt đầu từ việc là làm thế nào để có một ly cà phê ngon. Thế thì một ly cà phê ngon ngày hôm nay nó sẽ bắt đầu bằng một buổi sáng thức dậy mà không cần báo thức. Thực ra thì anh định dậy lúc 4 giờ, nhưng mà không hiểu sao hôm qua ngủ thế nào mà sáng nay lúc tỉnh dậy nó đã 6 rưỡi rồi. Đây này, lúc mà dậy thì trời đã nắng chang chang rồi. Nhưng mà nghĩ đi nghĩ lại thôi, cứ đi quay thử xem sao. Thì với anh thì một ly cà phê ngon nó sẽ không chỉ nằm ở trong cái ly cà phê đấy, mà nó sẽ là một cái hành trình từ trước khi ly cà phê đấy bắt đầu cho đến sau khi ly cà phê đấy kết thúc. Anh sẽ bắt đầu bằng một chuyến đi xe đạp. Thực ra cái xe đạp điện này nó rất là hay này, tại vì là nó không có tiếng, cho nên là nó không ồn ào, nó không làm mình bị phá vỡ mất cái khung cảnh của buổi sáng. Mà đạp nó lại còn không tốn sức nữa. Cái không tốn sức thì mình giữ được cái nhịp thở chậm với sâu. Mình có thể kiểu thưởng thức được cái hương vị của buổi sáng ấy. Thế thì cái con đường mà anh chọn đấy, nó sẽ bắt đầu từ sông Hàn, đi lên cầu Thuận Phước, rồi đi qua cảng cá, rồi đi men theo chân núi Sơn Trà, xong rồi đi ra biển. Cái cung đường này nó rất là vắng và nó có đủ một cái combo mùi buổi sáng ấy. Đầu tiên là mùi của nước sông, sau đó là mùi gió biển này. Lúc đi qua cầu Thuận Phước ấy, cái mùi gió biển thổi ở trên cao, mùi của tàu cá, mà cái mùi của tàu cá để qua đêm ấy nó rất là nồng, hơi tanh nữa. Rồi sau đấy lại là mùi cỏ ở chân núi ấy. Khi mà gió nó thổi xuống, mùi cỏ lẫn với mùi đất. Như nào nhỉ? Cái bộ hương vị này anh thấy đây là cái vị đầu tiên của cà phê. Tức là không phải là vị của cà phê là vị của cái ly cà phê đấy, mà nó là mùi vị của cái không khí mà mình hít thở trước khi mình uống cái ly cà phê đấy. Thế thì cái cung đường này là một trong những cái cung đường mà đầy đủ nhất những cái mùi vị buổi sáng. Đấy, đoạn này là qua cảng cá này. Mùi kiểu nó nồng lên luôn đấy. Đây là cảng Đà Nẵng này. Đấy. Còn đoạn này là đoạn ở chân núi Sơn Trà. Đấy, đoạn này nó rất là hay là nó có một cái đoạn là ở bên tay trái ấy, là nó toàn bộ đều là đồi, không có nhà. Nó có một đoạn như thế. Đấy, đoạn này thì nó không hề có một cái mùi kiểu khói bụi nào, mà hoàn toàn là mùi của cây, mùi cỏ. Nó thổi từ trên núi xuống. Đấy, xong đoạn này là đến đoạn đi ra biển là bắt đầu thấy có mùi của biển, mùi gió biển buổi sáng. Thế thì đây là cái gọi là nốt hương đầu tiên của cái ly cà phê buổi sáng đấy. Cái việc mà tiếp theo mà mình làm để có được một ly cà phê buổi sáng ngon ấy, đấy là bơi. Cái mùa này nó có một cái là nước biển nó mặn hơn. Tức là nước biển mùa hè ấy, thì nó sẽ mặn hơn nước biển mùa đông. Khi mà mình bơi ấy, cái muối ấy, nó sẽ đọng lại ở trên da. Nó sẽ ngưng tụ lại. Nó đọng lại ở trong lưỡi, ở trên tóc, ở trên cả người luôn, trong mũi, trong tay này. Hôm nay anh tưởng là trời nắng như này thì thôi, họng rồi nó sẽ bị khó chịu, nhưng mà không phải. Trời nắng như này thì đây, nhìn thấy cá không? Đấy, còn thấy cả cá luôn. Xong rồi nước nó sẽ trong hơn, tại vì là nắng nó chiếu xuống tận đến đáy. Với cả là trời nắng ấy, thì khi mà mình bị mất nhiệt thì mình chỉ cần ngoi lên trên mặt nước thôi là nó sẽ ấm. Thế thì nó là như kiểu là một cái chuỗi phần hóa học ấy, của cái việc là mình hấp thụ cái muối biển vào người này.
cơ thể mình run lên bị mất nhiệt và sau đấy lại được sưởi ấm nữa, thì toàn bộ cái quá trình này nó làm nên cái hương vị thứ hai. Cái hương vị thứ hai của ly cà phê này đấy là vị biển. Cái bát mì tôm mực ở biển, ở cái bãi Mân Thái này, nó vừa bổ béo mà nó vừa độc hại. Con mực thì nó rất là tươi, nhưng mà nó kết hợp với cả cái mì tôm và dầu ăn công nghiệp nữa thì nó tạo thành một cái hỗn hợp mà cái mùi nó rất là nồng. Và đấy là cái vị thứ ba, cái mùi vị thứ ba của cái ly cà phê buổi sáng này. Mùi vị của cơn no. Thì khi mà em ăn no xong thì bắt đầu mắt trùng xuống này, buồn ngủ này, người mềm ra này. Đấy. Và ngay lúc này thì nó sẽ là lúc lý tưởng nhất để uống cốc cà phê đầu tiên trong ngày. Thì một ly cold brew này lúc mà mình pha nó sẽ rất là đặc. Em nhìn cái bình này, nó đen xì luôn. Cho nên là mình sẽ phải uống với cả một cái cốc đá, full đá. Cũng chỉ cho khoảng 150ml thôi, ít thôi. Tại vì là nó sẽ rất là nặng. Sau đó cho thêm xoài xế dẻo tẩm với đường và mật ong. Đấy. Sau đấy thì khuấy đều lên. Khi ăn xong ấy thì không nên uống ngay, mà nên chờ từ từ để cho thức ăn nó ngấm đã. Thức ăn nó ngấm và cái lúc mà mắt nó trùng xuống ấy, cổ họng nó bắt đầu khát khô rồi ấy, lúc đấy mới là lúc mà uống một phát hết luôn ở cốc. Cái cốc cà phê lạnh ấy, cái cảm giác đầu tiên của nó không phải là cà phê, mà cảm giác đầu tiên của nó là lạnh. Cái đá lạnh này nó sẽ làm cho cái cổ họng và lưỡi của mình freeze lại, đóng băng luôn. Và sau vài giây đấy nó mới dồn dập các vị, các mùi đập thẳng vào não. Cái caffeine ấy, khi mà nó kick in lên ấy, nó giống như kiểu là nghiện ấy. Thêm một lần nữa đi, lại đi. Anh không biết tại sao nhé, nhưng mà cái lúc mà anh đi về ấy, anh cảm giác là trời nó xanh hơn. Có thể là do mình lúc cái hướng mình đi về này nó là không bị ngược nắng nên mình nhìn thấy rõ hơn, nhưng hoặc cũng có thể nó là do cà phê. Nó làm cho kiểu đầu óc nó tỉnh táo và các giác quan nó nhạy ra ấy. Cái vị của cà phê, cái vị của ly cà phê thật sự ấy, nó lại là cái vị cuối cùng trong trong 4 vị mà mình cảm nhận. Đầu tiên là vị của không khí thiên nhiên, vị của biển, vị của cơn đói, vị của cơn no, rồi mới đến vị của cà phê. Nó là cả một cái hành trình để đưa cái cảm xúc của mình nó dần dần đánh thức các giác quan của mình ấy. Từ lúc mới ngủ dậy lên dần qua các nấc thang, khi lên đến đỉnh thì mới là lúc mà đập cà phê vào. Thế thì một ly cà phê ngon thì nó sẽ có thể có rất nhiều trường hợp khác nữa. Đây sẽ là một trong số các trường hợp đấy. Anyway, thì đây là câu chuyện của ngày hôm nay. Nó sẽ còn có nhiều câu chuyện nữa của những ngày hôm sau về cà phê.